Règles fonctionnelles, on regarde le fonctionnement du cerveau avec l'IRM. Trong cụm từ chức năng thì chúng ta xem cái chức năng não trên cụm từ đơn giản. Attendez, ça marche pas. On n'a pas besoin d'injecter du produit de contraste. Không cần tiêu thức phản quang. Có cái bài này. Le principe, c'est que, comme je vous ai déjà expliqué hier, quand une zone du cerveau travaille, ça va consommer de l'oxygène. Il y aura des modifications de la concentration en oxygène du sang. Cái nguyên lý cơ bản là khi mà có cái hoạt động của vùng nào trên não thì nó sẽ tiêu thụ oxy, đấy sẽ thay đổi cái lượng máu đến. Donc le sang avec de l'oxygène et le sang qui a perdu son oxygène ne donnent pas le même signal. Thì cái máu mà có oxy và máu mất oxy rồi thì nó sẽ không có tín hiệu giống nhau trong cái thị trường. Ça, c'est des tubes qui contiennent du sang. Là, c'est du sang artériel, du sang oxygéné. Ça, c'est du sang veineux, désoxygéné. Vous voyez que le signal n'est pas le même. Thì cái hình minh họa là tín hiệu máu của động mạch, máu của tĩnh mạch, cái là có oxy, đấy là oxy rồi. On appelle ça l'effet Bold, Blood Oxygen Level Dependent Contrast, l'effet Bold. Thì cái nguyên lý dựa trên cái hiệu ứng gọi là Bold, thì cái tương phản dựa theo nồng độ oxy của máu. Donc on n'a pas besoin d'injecter une produit de contraste. Không cần tiêu thuốc phản quang. Si on doit faire des séquences avec injection de produit de contraste, on les fait après l'IRM fonctionnel. Sinon, ça risque de gêner l'interprétation. Thì nếu mà làm có thêm thuốc thì mình sẽ làm sau khi mà làm cái cụm từ chức năng này. Donc le cerveau, c'est un organe où il y a plein de vaisseaux. C'est très richement vascularisé. Não thì là một cái cơ quan rất là nhiều mạch máu, tưới máu rất là nhiều. Anh chép bài xong rồi. Alors quand les neurones ils travaillent, d'abord ils vont consommer un peu d'oxygène, donc la concentration en oxygène du sang va diminuer. Et très vite, les vaisseaux ils vont se dilater et en fait il y a plus de sang artériel qui va arriver. Finalement, il y a plus d'oxygène dans la région qui travaille. Thì khi mà cái vùng não nó vận động thì có tiêu thụ oxy thì cái nồng độ oxy sẽ giảm rất là nhanh, sau đấy rồi thì cái mạch máu nó sẽ giãn ra, nó sẽ tăng tưới máu đến, và cái phần đấy nồng độ oxy nó lại tăng lên. Et puis il y a des interactions entre les neurones et les vaisseaux. C'est-à-dire qu'il y a des relations entre les neurones et les vaisseaux. Quand le neurone il travaille, il envoie un signal au vaisseau pour qu'il se dilate tout de suite. Có những cái gọi là những cái liên kết giữa cái tế bào neuron thần kinh và cái động mạch. Khi mà neuron nó vận động thì nó gửi những cái tín hiệu đến cái động mạch và tăng tưới máu đến. On appelle ça le couplage neurovasculaire. Đấy nó gọi là cái cục lạc, dạng như là liên kết thần kinh mạch máu. Donc ça, c'est au repos, donc il y a du sang artériel et veineux, et quand le malade il travaille, il y a plus de sang artériel finalement, donc il y a une augmentation de la concentration d'oxygène du sang. Nó có biểu hiện là hai cái phần đỏ với xanh, cái đỏ là cái phần chứa nhiều oxy, xanh và ít oxy, thì hình trên là khi mà đang nghỉ nó tương đương nhau, nhưng khi mà đang hoạt động thì cái phần máu chứa nhiều oxy nó nhiều lên. Alors il y a deux techniques principales. Les plus utilisées, ça s'appelle l'IRM d'activation. On demande au malade de travailler dans la machine. Có hai cái kỹ thuật. Kỹ thuật đầu tiên là cụm từ chức năng mà hoạt động, tức là mình đề nghị bệnh nhân làm một cái gì đấy. Donc on va lui dire pendant certains moments vous ne faites rien, vous vous reposez, et pendant certains moments vous travaillez. Le travail, c'est pour le cortex moteur, ça va être de bouger la main ou de bouger le pied, par exemple. Thì mình cho bệnh nhân nghỉ ngơi hoàn toàn, sau đó thì một lúc thì lại bảo bệnh nhân vận động, ví dụ như là di động tay, di động chân chẳng hạn. Et puis à la fin de la séquence, on fait la différence entre le moment où il travaille et le moment où il se repose, et on voit des différences de signal. Đấy, thì khi mà trong cái lúc ra hình kết quả thì sẽ có hai cái phần, một là cái hình lúc nghỉ, một phần là lúc có hoạt động, mình so sánh với nhau. Donc on va commencer par une séquence anatomique, par exemple un 3DT1, et après on fait une ou plusieurs séquences d'IRM fonctionnelles. Thì khi mà làm mình có thể làm một vài cái ví dụ như là 3D T1 trước, sau đấy thì quay ra là làm một chức năng.
demande à l'ordinateur de chercher entre le travail et le repos les zones où il y a une variation de signal significative. Sau đấy thì mình sẽ sử dụng máy tính để xem hai cái phần nghỉ với hoạt động nó khác nhau ở chỗ nào thì cái phần chức năng hoạt động. Et puis les régions où le signal a changé entre le repos et le travail, on les fait apparaître en couleur. Après, on les colle sur l'image anatomique, sur le 3D tiers. Mình sẽ quy định cái màu mình áp lên trên cái hình giải phẫu. Ça, c'est la technique la plus utilisée. Đấy là cái kỹ thuật mà hay được sử dụng nhất. Pour ça, il faut que le malade il puisse travailler, qu'il soit conscient, qu'il ne soit pas hémiplégique, qu'il ne soit pas un bébé. Il faut que le malade il puisse travailler dans la machine. Hein, on lui demande de faire un travail, bouger la main par exemple, il faut qu'il ne soit pas dans le coma par exemple. Đây là cái kỹ thuật mà yêu cầu bệnh nhân phải hợp tác, chứ ví dụ như là hôn mê hay là trẻ con thì nó không làm được. Il y a une autre technique, c'est l'IRM fonctionnel de repos. Le malade ne fait rien. Kỹ thuật thứ hai là kỹ thuật là cụm từ chức năng khi nghỉ ngơi thì bệnh nhân chẳng làm gì cả. On met dans la machine et on regarde ce qui se passe. Thì mình chỉ chụp vào trong máy xem có cái gì xảy ra. Je vous ai dit, le cerveau il travaille en permanence. Même quand on dort, même quand on est dans le coma, le cerveau il continue à travailler. Dựa trên cái là khi mà mình ngủ hay là mình nghỉ không làm gì cả thì não nó vẫn làm việc. Et au bout d'un certain temps, des séquences un peu longues, hein, ça peut durer 10 minutes, on voit des zones qui travaillent. Thì mình sẽ quan sát trong khoảng độ 2 phút chẳng hạn thì xem cái phần não nó đang hoạt động. Donc là, le traitement des images il est plus compliqué que pour l'IRM fonctionnel d'activation, il faut des logiciels spéciaux. Cái này nó tương đối là phức tạp hơn so với cái cụm từ hoạt động nên hơi khó hiểu. Les séquences sont souvent plus longues, ça dépend de ce qu'on veut obtenir, mais souvent les séquences sont plus longues. Và cái chuỗi xung thì nó cũng dài hơn. L'avantage, c'est qu'on peut faire de l'imagerie chez un malade qui est sous anesthésie ou dans le coma ou qui ne peut pas bouger. Thì làm được gì cái bệnh nhân mà ví dụ như là gây mê hay là trẻ con hoặc là hôn mê. Alors, quand on veut faire un IRM fonctionnel, il faut se poser la question, qu'est-ce qu'on veut voir? Thì cái câu hỏi đặt ra là chúng ta muốn nhìn thấy cái gì? Si on veut voir le cortex moteur, il faudra demander au malade de bouger soit la main, si c'est par ici, soit le pied, si c'est par ici. Thì mình sẽ yêu cầu bệnh nhân làm những vận động tương ứng, ví dụ như là muốn xem phần vận động của tay trên não thì bệnh nhân sử dụng tay, xem phần chân, bệnh nhân cử động chân nữa. Aussi explorer le langage. Hoặc là cái vùng ngôn ngữ thì mình bệnh nhân nghĩ nói hoặc là nghĩ đến từ gì đấy. Pour le langage, on a vu qu'il y avait notamment la zone de Broca, dans la région frontale inférieure, qui sert à fabriquer les mots. Ví dụ như là ông nhắc lại cái vùng Broca ở thì trán dưới thì có cái gọi là fabriquer les mots, tức là tạo phát ngôn, tạo lời nói. La zone de Wernicke qui est temporale postéro-supérieure, qui sert à comprendre les mots. Cái vùng Wernicke ở thái dương sau trên thì để hiểu lời nói. Donc, si on veut voir le Broca, il faut que le patient il fabrique des mots dans sa tête. Thế thì khi mà muốn kiểm tra cái sự hoạt động cái vùng Broca thì bảo bệnh nhân nghĩ cái từ gì đấy trong đầu. On lui dit par exemple, chercher des noms de villes, chercher des prénoms, chercher des noms d'habits, de couleurs, des marques de voitures, n'importe quoi. Mình bảo bệnh nhân nghĩ về tên một thành phố gì đấy hoặc một cái hãng xe gì đấy, tóm lại là cái gì cũng được. Quand il travaille, il fait ça. Quand il se repose, il pense à rien. Đấy, và trong cái thời kỳ nghỉ mà chụp của kỳ nghỉ ấy, thì là không bệnh nhân không nghĩ gì hết. Et on peut lui dire, on vous donne un mot, vous faites une phrase avec. Par exemple, pain. Le boulanger il fabrique le pain, ou je mange du pain le soir, je fais des sandwichs, je sais pas quoi. Ví dụ như là bảo bệnh nhân trong cái từ bệnh nhân nghĩ một cái câu liên quan đến cái từ đấy, thầy ví dụ là bánh mì chẳng hạn. Tôi ăn bánh mì, tôi làm bánh mì giống gì đấy. Là, on verra surtout l'herbe de Broca qui fabrique les mots. Đấy, thì cái vùng Broca nó sẽ tạo lời nói, tạo cái ngôn ngữ. Pour voir l'herbe de Wernicke, il faut qu'il comprenne les mots. Còn lại thì là cái vùng Wernicke là vùng để hiểu lời nói. On peut lui faire lire des phrases, il faut qu'il comprenne la phrase. Đấy, mình cho cái cụm từ mình nghe, bệnh nhân sẽ đọc, bệnh nhân nghe thì người ta sẽ hiểu rồi thì cái vùng đấy sẽ hoạt động. On peut faire une phrase où il manque le dernier mot, donc
il faut qu'il lise la phrase, il comprend la phrase, ça fait travailler la zone de Wernicke, puis il faut qu'il trouve le dernier mot, ça fait travailler aussi l'aire de Broca. On va les deux en même temps. Cho bệnh nhân đọc xong rồi bảo bệnh nhân tìm cái từ cuối cùng, thì khi thế thì cái vùng hiểu ngôn ngữ thì sẽ hoạt động. Chez les enfants, on ne demande pas des choses compliquées, on leur fait écouter une histoire qu'ils connaissent, les histoires pour les enfants. On a enregistré une histoire pour leur faire écouter dans le casque. Cái vùng trí nhớ thì mình đối với trẻ con thì phần thức, bởi vì nó còn nhỏ, nó không thể hợp tác được, thì có thể phần thức là cho nó nghe một câu chuyện gì đấy. On peut regarder plein de choses en IAM fonctionnel. Donc en général, on a un écran de télé, et puis l'enfant il regarde l'écran. Hein, il est dans la machine, comme ça il est couché. Au-dessus il y a un petit miroir, et le miroir il lui permet de voir la télé. ở trong cái buồng ấy sẽ có cái gần như kiểu dạng màn hình cho mình nhìn, chị vâng. Voilà, puis sur la télé on lui dit, on lui montre des mots, il faut qu'il lise les mots par exemple. Đấy thì trong đấy thì mình sẽ cho hiện những cái từ và yêu cầu bệnh nhân đọc cái từ đấy. Voilà, ça c'est le principe. Đấy là cái nguyên lý. Donc c'est mieux si le malade ne bouge pas, parce qu'il est sensible au mouvement. On a souvent des artefacts de mouvement, donc il faut bien que le patient ne bouge pas. Cái này thì rất là hay có cái nhiễu về chuyển động, để yêu cầu bệnh nhân giữ thật là im. Et on peut voir pendant que la séquence se fait les zones qui travaillent. Tout de suite, on peut commencer à voir, même quand la séquence n'est pas finie, on peut commencer à voir les régions qui s'allument. Đấy thì trên màn hình mình sẽ xem ngay cái phần nào nó đang hoạt động. Et puis on peut regarder le signal aussi dans une région. Là, en blanc, c'est le repos, en gris, c'est le travail. Donc on voit que le signal, il change entre les zones de repos, les zones de travail, de repos, de travail, de repos. Trên cái biểu đồ này thì là có những cái vùng màu trắng là vùng đang nghỉ ngơi, cái phần vùng màu xám là vùng đang hoạt động. Mình sẽ so sánh cái tín hiệu khác nhau giữa các vùng này. Et après, donc l'ordinateur, il va chercher les zones où il y a des variations de signal significatives entre le repos et le travail. Thì máy tính nó sẽ tự động tìm những cái vùng mà có cái sự chênh lệch đáng kể giữa cái thời kỳ nghỉ ngơi và thời kỳ hoạt động, đưa lên máy. Donc c'est un test statistique, il y a une valeur de petit p, vous savez, c'est significatif quand c'est inférieur à 0,05 par exemple, ou inférieur à 0,01. Đấy thì cái sự thay đổi này nó rất là đáng kể, ví dụ ta nói là từ 0 đến 1,5 là chứ không phải từ 0 đến 0,1, máy nó sẽ nhận ra. J'ai jamais eu les cours de statistique en première année, au lycée. Alors, on peut faire c'est comme un seuillage finalement ce test statistique. Hein, soit on retient tout, soit on retient P égale à 0,05, soit P égale 0,001. La zone est plus petite. C'est comme si on seuillait. Cái số này thì không chắc lắm, thì đơn vị là cái gì thấy và là cái này là một cái thống kê thì có qua cái ngưỡng đấy thì mình tính là nó hoạt động có đáng kể. Voilà, puis là on a superposé les zones qui travaillent avec l'anatomie. Đấy thì cái hình này là hình gọi là đồng bộ giữa cái vùng hoạt động và cái hình giải phẫu ấy. Donc ce qu'on regarde surtout, c'est le cortex moteur et le langage. Đấy, thì mình chủ yếu là mình xem cái vùng vỏ não vận động và vùng ngôn ngữ. On peut regarder d'autres régions, on peut regarder le cortex visuel, on peut regarder la mémoire. Ngoài ra thì có thể xem được vỏ não của thị giác và vùng trí nhớ. C'est surtout le bilan préopératoire, soit des tumeurs, soit de l'épilepsie. Đây là cái bi lăng làm trước cái phẫu thuật, đôi khi có thể là khối u, có thể là động kinh. Aussi, on peut faire ça dans le bilan des malformations artério-veineuses. Đây là bi lăng trong cái trường hợp MAV. Alors, là par exemple, c'est un patient qui a un gliome de bas grade. Đây là một cái gliome bậc thấp. Le sillon de Rolando ici, là le cortex moteur devrait être par ici normalement. Đấy,
Đấy, thì mình sẽ thấy cái rãnh trung tâm ở đằng trước thì có cái tổn thương chem ấy, thì không biết là có cái gì không. Le chirurgien veut savoir où est le cortex moteur par rapport à la lésion pour essayer de ne pas l'enlever avec la... Thì phẫu thuật viên muốn xem là cái vùng vỏ não vận động nó có nằm trong cái phần có u không. Donc là on lui fait bouger la main, l'aire motrice de la main elle est par ici. Đấy thì khi mà bệnh nhân cử động tay thì nó nằm ở đằng sau đấy, không phải ở từng mũi tổn thương. Là on lui fait bouger le pied, l'aire motrice du pied elle est par ici. Đấy, khi mà cử động chân thì là cái hình cuối cùng thì nó nằm ở sát bên giữa, không liên quan. Là on lui fait bouger la bouche c'est un peu en dessous de l'aire motrice de la main. Đấy thì cái hình đầu tiên thì là cử động miệng, thì cái phần chi phối những cử động trong phần miệng nó nằm ở thấp hơn một chút nữa. Donc là le risque il est assez élevé hein, parce que le cortex moteur il est vraiment au contact de la lésion. Đấy, cái này thì cái phần tổn thương thì nó nằm rất là sát với lại cái phần vỏ vận động. En plus il y a des causes d'erreur possibles. Par exemple entre la séquence 3D-T1 et la séquence fonctionnelle le patient peut-être qu'il a bougé un petit peu. Đấy, thì cái này thì mình không thể nói được chắc chắn 100% là nó nằm trước nằm sau, thì chỉ cần gần như này thôi là có thể rồi, vì là giữa hai cái chuỗi xung mà mình gắn với nhau là nó có thể có tí vận động, cử động. Là c'est un cavernome avec le cortex moteur de la main qui est juste au contact du cavernome. Đấy, đây là một trường hợp cái cavernome ở ngay cái vùng trung tâm này thì có cái vỏ vận động nó nằm tương. Là c'est encore un gliome où l'aire motrice de la main est au contact de la lésion. Ở đây là cái gliom thì cái phần u nó tiếp xúc với lại cái phần vỏ vận động tay. Nói phần ngôn ngữ. Donc on a l'aire de Broca ici dans la région frontale.